it'll heal, and most of the side effects, most of the toxicities from the radiation are really temporary and they really go away, and it's been proven with research for the past 30 years. Có nghĩa là bác sĩ Lý Đỗ nói rằng là khi mà phóng xạ vô là nó giết những cái tế bào ở chung quanh đó, nhưng mà những cái tế bào chung quanh kia thì nó có, bởi vì mình có những cái DNA nó có thể nó mọc lại, cho nên nó không có ảnh hưởng sao hết đâu. Đúng rồi. Nhưng mà cái phương pháp mới đó là cái phương pháp brachytherapy cho bệnh nhân mà phóng xạ chỉ có 5 ngày đó, nó có làm cho bệnh nhân bị phản ứng phụ đau đớn như thế nào không? So that's the beauty of brachytherapy. Cái lý do là cái brachytherapy là một tuần thôi và làm phóng xạ của một phần của cái ngực thôi. When you do faster treatment as well as irradiating less volume of tissue, that leads to less toxicities. So typically the 6 weeks of radiation that we would normally do would be to the whole breast. So that would lead to itching of the skin, redness of the skin, fatigue, maybe a little bit of darkening of tissue, and the breast may shrink a little bit. Nhưng mà nếu mà dùng brachytherapy, you're only treating a portion of the breast, so you only have a little bit of redness, a little bit of itchiness. You don't really get tired, and the cosmesis is so much better. The patients just are much happier with that type of treatment. Nói chung là cái phương pháp mới 5 ngày này là nó hơn hẳn cái phương pháp cũ 6 tuần. Thứ nhất là làm cho mình đỡ đau, rồi nó đỡ cái sưng, với lại nó tại vì nó cái phóng xạ nó phóng ngay cái chỗ đó, cái ngay cái phần của cái ngực của mình thôi, phải không ạ? Chứ nó không phải là phóng nguyên cả cái ngực, cho nên mình đỡ bị đau, phải không? Đúng rồi. Đúng rồi. Nhưng mà nhiều người vẫn cho rằng là ví dụ như trước khi mà biết được mình bị ung thư, có nghĩa là phải tới người bác sĩ giải phẫu để người ta lấy cái tế bào đó ra, người ta thấy bị ung thư rồi người ta either làm cái lumpectomy hay mastectomy, đúng không ạ? Khi đi ra rồi thì người ta nói là tất cả những cái cancer tissue already been removed, why should I need radiation? Có nghĩa là tất cả những cái tế bào ung thư của tôi đã được bác sĩ giải phẫu, tôi lấy ra hết rồi, tại sao tôi còn phải làm radiation làm gì? That's an excellent question. You know, people have been doing research for the past 30, 40 years, and they've looked at patients who had a lumpectomy alone versus lumpectomy versus with radiation. And it's been repeated, this study, at least 6 or 7 times in Asia, Europe, in America. And all of the studies have all shown that patients who have lumpectomy alone, majority of them will have the cancer coming back. But if you have radiation, it really lowers the risk of that cancer coming back to about 5 to 10% of the time. And when you put all of those research articles into one big research, it actually shows that there is an overall survival benefit. Patients will actually live longer if you have the lumpectomy and the radiation involved. Có nghĩa là bác sĩ Lý nói là nếu như mà mình, mặc dù là những cái tế bào, những cái tissue mà bị ung thư nó đã được lấy ra hết rồi, nhưng mà có radiation vô thì cái vấn đề mà bị recurrent, có nghĩa là cái rate bị trở lại đó, nó sẽ giảm hơn đối với những người mà mổ mà không có radiation, đúng không? Và cái tỷ lệ đó đã được nghiên cứu và chứng minh cho thấy là chúng ta cần phải có, thì cái cuộc sống chúng ta dài hơn. Đúng rồi. When you give regular external beam radiation or brachytherapy, patients are not radioactive. So the family is not at risk of any exposure to radiation. Typically, the only times a patient is radioactive is if they've been treated for thyroid cancer and they take a certain pill called radioactive iodine. In addition to that, also, if you have a certain type of brachytherapy where the seed stays inside of you, such as for treatment of prostate cancer, then in those certain instances, they may need to stay away from patients and be isolated for a short amount of time. But in cases such as what we've been talking about, brachytherapy for the breast or external beam radiotherapy, they don't need to be isolated at all. Ý của bác sĩ tôi xin lỗi là bác sĩ Lý Đỗ nói rằng là nếu như chúng ta dùng cái phương pháp mới này 5 ngày chỉ cho bệnh nhân mà bị ung thư ngực đó, thì là cái vấn đề radiation này nó không có ảnh hưởng tới những người xung quanh. Ngoại trừ là ví dụ như thường radiation nó chỉ ảnh hưởng tới là ví dụ như là cái xạ trị đó thì là những người mà phải uống thuốc mà cho những ung thư về bướu cổ hoặc là ung thư về cái bộ phận dưới của nam giới, phải không ạ? Thì chỉ có hai cái đó là nếu như mà dùng pill thì nó mới bị ảnh hưởng tới người xung quanh. Typically for thyroid cancer, depending on the dose of radioiodide ablation you use, higher doses they have to actually stay in the hospital. Lower doses they stay in the house, but they can't have any spouses laying in the bed next to them. They have to be careful of when they go to the bathroom and things like that.
For prostate cancer, when you put permanent seeds in place, you just can't have little kids sitting on their lap. Other than that, they just have to watch for any seeds that come out when they urinate into the toilet. Other than that, those are the only precautions that most physicians will have on their patients. Có nghĩa là mình không có cần phải cách ly đối với một người bệnh nhân đang có uống thuốc mà bị giống như ung thư bướu cổ như thế nào, chỉ cần là mình chỉ là ví dụ như nãy bác sĩ nói là quý vị cẩn thận người đó đi tiểu tiện thì mình make sure những cái vết dơ trên cái toilet quý vị phải clean up để cho người khác đừng có ngồi dính phải, hoặc là ví dụ như mình đụng chạm gần nhau, ví dụ như là mình bồng bế cháu hay con của mình thì mình tránh trong những ngày đó, mà tránh thường tránh how long you have to do that? Depending on the dose that they do from imaging, with the prostate brachytherapy seeds, typically several weeks. But that's just with children that they can sit on their lap. Everyone else they can be around. That's not much of a risk. With thyroid cancer, again, if it's a lower dose of radiation, it's just several weeks. Có nghĩa là chúng ta không có cần phải là cách ly người đó hoàn toàn nha quý vị. Quý vị chỉ cách ly tùy theo cái lượng thuốc mà mình cần phải uống thôi nha. Ít hay nhiều có thể từ 1 tuần tới 2-3 tuần thôi, tùy theo cái lượng thuốc mình uống. Và cái thứ cuối cùng là Thùy Nga biết rằng là ai mà nghe chữ cancer giống như nhiều người nói là một cái bản án tử hình vậy đó, mình phải nhận. Mà mình không biết cái quyết định làm sao 6 tuần radiation, bây giờ 5 ngày, không biết cái nào nên suy nghĩ nên lấy đi. Thì làm sao có cái nghiên cứu nào nó chứng minh là cái mới này this is good for patient không? Absolutely. I think it's as time goes on, we learn more. We have better technologies, more understanding of what cancers do. That's why research is so important, because it allows us to leapfrog other people's work and learn from each other and collaborate. And once we're able to do that, hopefully we'll have patients who can live a lot longer with these type of cancers. Và câu hỏi cuối cùng mà người ta thắc mắc là ai cũng sợ tốn tiền. Vấn đề finance giữa cái cost 5 ngày radiation với new technology của brachytherapy với lại cái old traditional 6 weeks radiation 6 tuần thì cái the same finance responsibility hay là có gì khác nhau không? Well, as long as the patient is a proper candidate and they're eligible for this type of treatment, their insurance usually pays for it, and it's really no difference in the patient's financial responsibilities. So really the insurance will look at whether or not the patient is a proper candidate or not, and if they are, not much to worry about. Bác sĩ có nói rằng là quý vị đừng có lo, bởi vì bác sĩ phải là người coi thứ nhất là mình là người bệnh ung thư ngực có đúng loại để dùng được cái treatment này hay không, chứ không phải ai cũng được 5 ngày nhé quý vị, phải đúng loại, mà nếu như mà đúng thì là insurance nó vẫn cover the same với những cái loại radiation khác thôi. Và kính thưa quý vị, chúng tôi sẽ trở lại ngay với quý vị ngay sau phần giới thiệu các cơ sở thương mại cùng với bác sĩ Đỗ Lý đến từ thành phố San Jose. Thùy Nga xin được trở lại với quý vị trong chương trình Thùy Nga Show hôm nay. Một lần nữa chúng tôi hy vọng rằng với những cái information này thì chúng ta có thể cùng nhau sống vui hơn, khỏe hơn và có trách nhiệm hơn. Hồi nãy chúng ta mới vừa nói chuyện với bác sĩ Lý Đỗ về vấn đề brachytherapy là một trong những cái phương pháp mới nhất cho cái phần phóng xạ trị, có nghĩa là radiation cho những người bệnh nhân bị breast cancer. Hồi nãy cũng có các khán giả hỏi là tại vì bác sĩ có mention cái chữ là lumpectomy